Kính chào quý vị khán giả thân thương của Giác Ngộ Đường. Hôm nay, Nhật ký hành trình Thầy Minh Tuệ tập 7 sẽ đưa chúng ta đến những câu chuyện đầy cảm xúc và bất ngờ. Những điều tưởng chừng như chỉ có trong phim ảnh, nhưng lại rất đỗi chân thực, diễn ra ngay trên hành trình tu tập đầy thách thức của Thầy. Chuẩn bị tinh thần nhé, bởi tập này, chúng ta sẽ cùng chứng kiến những phép màu giản dị nhưng vô cùng sâu sắc, những khoảnh khắc lay động lòng người và cả những tình tiết bất ngờ khiến bạn không thể rời mắt khỏi màn hình. Đầu tiên, chúng ta sẽ cùng nhìn lại những bước chân đầy ý nghĩa của Thầy Minh Tuệ, trải nghiệm những cung bậc cảm xúc từ sự lo lắng của người thân, bạn bè, cho đến sự nỗ lực phi thường của những người âm thầm hỗ trợ Thầy trên hành trình dài vạn dặm. Liệu Thầy đã gặp phải những khó khăn nào? Liệu Thầy có nao núng trước những thử thách khắc nghiệt của thiên nhiên và con người? Tất cả sẽ được hé lộ ngay sau đây. Tập này, chúng ta sẽ cùng chứng kiến phép màu kỳ diệu xảy đến với ông Tâm, một người cha nghiêm khắc, lạnh nhạt với gia đình, đã hoàn toàn thay đổi sau một cuộc gặp gỡ định mệnh với Thầy Minh Tuệ. Chỉ một vài câu nói ngắn ngủi thôi, nhưng lại đủ sức mạnh để thay đổi cả cuộc đời một con người, xóa tan những bất hòa và mang lại hạnh phúc cho cả một gia đình. Câu chuyện này sẽ khiến bạn tin rằng lòng từ bi và sự chân thành có thể tạo nên những điều kỳ diệu đến không ngờ. Bên cạnh đó, chúng ta sẽ được lắng nghe những chia sẻ sâu sắc của trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Quảng về tiêu chuẩn của một người tu chân chính, những lời dạy thấm đẫm triết lý Phật giáo và câu chuyện về 2 chiếc lá bồ đề đầy linh thiêng tại gốc cây bồ đề ở Ấn Độ, nơi Đức Phật thành đạo mà Thầy Pháp Hòa may mắn được chứng kiến. Liệu Thầy Minh Tuệ có cơ hội đến nơi linh thiêng này? Và những bài học sâu sắc nào sẽ được hé lộ? Hãy cùng theo dõi đến hết video để khám phá tất cả những điều tuyệt vời này nhé! Thầy Minh Tuệ, đúng vào ngày 27 tháng 11, khi sắp lên đường sang Ấn Độ, lại bất ngờ vướng vào một vụ kiện tụng. Sự việc này đã gây xôn xao dư luận và chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu xem thực hư ra sao. Câu chuyện liên quan đến Thầy và công ty Phát Tâm Thiên Định Tuệ khá phức tạp, có nhiều luồng ý kiến trái chiều. Chúng tôi sẽ cố gắng trình bày một cách khách quan nhất, tôn trọng tất cả các quan điểm để các bạn có cái nhìn toàn diện hơn. Vấn đề bắt nguồn từ một lá đơn tố cáo gửi đến cơ quan chức năng bởi ông N.T. Hart, sinh năm 1960. Ông này cáo buộc Thầy Minh Tuệ và công ty vi phạm nhiều điều luật, từ xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp đến nghi vấn liên kết với tổ chức nước ngoài. Đơn tố cáo nêu cụ thể việc công ty xây dựng không phép trên đất nông nghiệp, nhưng lại thiếu bằng chứng cụ thể. Phía công ty khẳng định mọi hoạt động đều đúng pháp luật và mong muốn cơ quan chức năng làm rõ. Một cáo buộc khác là Thầy Minh Tuệ bắt mọi người phải quỳ lạy. Tuy nhiên, nhiều người từng gặp Thầy đều khẳng định đó là hành động tự nguyện, xuất phát từ lòng kính trọng. Thầy cũng nhiều lần nhấn mạnh mình chỉ là người tu hành bình thường, không xứng đáng nhận được sự quỳ lạy. Điều này được phản ánh trong chính các bài giảng và video của Thầy. Lá đơn cũng đề cập đến quá khứ của Thầy, cho rằng Thầy đã bỏ mặc trách nhiệm gia đình. Nhưng những người quen biết Thầy cho biết gia đình Thầy khá giả và Thầy xuất gia không phải vì khó khăn mà vì lý tưởng tâm linh. Việc rời bỏ cuộc sống đời thường là quyết định cá nhân, không nên dùng thước đo thông thường để đánh giá. Về công ty Phát Tâm Thiên Định Tuệ, công ty này hoạt động hợp pháp, tập trung vào các hoạt động cộng đồng, hướng thiện. Việc cho rằng công ty lợi dụng lòng tin hay mê tín dị đoan chưa có bằng chứng xác thực, bởi công ty luôn nhấn mạnh tính tự nguyện trong mọi hoạt động. Sự việc này đã gây ra nhiều tranh luận. Nhiều người cảm thấy bức xúc trước những lời lẽ nặng nề nhắm vào Thầy Minh Tuệ, một người được nhiều người tôn kính vì lối sống giản dị và những đóng góp cho cộng đồng. Tuy nhiên, cũng có những ý kiến cho rằng cần làm rõ sự thật để tránh hiểu lầm, bảo vệ danh dự cho mọi người liên quan. Chúng tôi tin rằng cơ quan chức năng sẽ điều tra khách quan, minh bạch, giúp mọi chuyện sáng tỏ và giữ vững niềm tin trong cộng đồng. Sư Minh Tuệ được ngôi chùa ở Ấn Độ cử 50 vị sư đi ngược dòng đón Thầy ở Thái Lan. Một tin tức vô cùng xúc động đang lan tỏa khắp cộng đồng Phật tử. 50 vị sư từ một ngôi chùa ở Ấn Độ sẽ ngược dòng hàng nghìn cây số từ Ấn Độ sang tận Thái Lan để đón Sư Minh Tuệ. Thầy Minh Tuệ, người được biết đến với sự tu tập kiên định và lòng từ bi sâu sắc, sắp có một cuộc gặp gỡ đặc biệt.
Đây không chỉ là sự tôn kính dành cho thầy, mà còn là minh chứng cho sức mạnh kết nối của Phật giáo vượt qua mọi biên giới. Việc các vị sư Ấn Độ sẵn sàng đi một chặng đường dài như vậy, không chờ thầy đến Ấn Độ mà chủ động đến Thái Lan, thật sự khiến người ta vô cùng cảm động. Họ viết trong thư: "Chúng tôi khâm phục lòng hy sinh của thầy, nguyện dâng hiến đời mình vì 10 phương chư Phật, lan tỏa từ bi và giải thoát. Chúng tôi sẽ đi bộ, vượt qua hàng nghìn cây số để được gặp và học hỏi từ một bậc chân tu như thầy." Hành động ngược dòng này không chỉ khiêm nhường, mà còn là sự đồng điệu sâu sắc với con đường tu tập của thầy Minh Tuệ. Họ mang theo hành trang giản đơn, như thể cùng thầy chia sẻ chặng đường gian nan. Hình ảnh 50 vị sư Ấn Độ và thầy Minh Tuệ từ Việt Nam gặp gỡ tại Thái Lan. Đó sẽ là một khoảnh khắc lịch sử, một biểu tượng tuyệt vời của sự đoàn kết trong Phật giáo, đủ sức lay động hàng triệu trái tim yêu mến Phật Pháp. May mắn thay, các cơ quan chức năng đã tháo gỡ những trở ngại, tạo điều kiện thuận lợi cho hành trình của thầy. Không chỉ người dân trong lớp Pháp tâm hỗ trợ, mà còn có rất nhiều tăng ni từ khắp thế giới cùng chung tay. Tuy nhiên, đây vẫn chỉ là thông tin tham khảo. Mọi thứ sẽ rõ ràng hơn khi hành trình của các vị sư bắt đầu. Dù Phật giáo ở Ấn Độ, quê hương của Đức Phật, không còn thịnh hành như xưa, nhưng ngọn lửa Phật Pháp vẫn cháy âm ỉ nhưng mạnh mẽ. Chỉ chiếm khoảng 2% dân số, nhưng lòng nhiệt thành và tinh thần cốt lõi của Phật giáo Ấn Độ vẫn luôn rực sáng. Và khi nghe về lời nguyện của thầy Minh Tuệ, con nguyện hy sinh bản thân, dâng tấm thân này cho 10 phương chư Phật, chỉ mong được thực hành Phật Pháp đến hơi thở cuối cùng để lan tỏa ánh. Sư Minh Tuệ xác định bộ hành 200 ngày từ Việt Nam đến Ấn Độ. Út Thìn nêu lịch trình, nhiều người góp ý vì rủi ro cao. Một hành trình phi thường sắp diễn ra. Sư Minh Tuệ sẽ thực hiện chuyến bộ hành gần 4.000 km từ Việt Nam đến Ấn Độ. Đây không chỉ là một cuộc hành trình địa lý, mà còn là một cuộc hành hương tâm linh đầy ý nghĩa. Sư đã lên kế hoạch vô cùng tỉ mỉ. Khoảng 200 ngày, mỗi ngày 25 km, một lộ trình xuyên suốt các quốc gia Đông Nam Á. Từ Việt Nam, Sư sẽ đi qua Lào, khu vực Kon Tum, Gia Lai, Campuchia, Thái Lan, Myanmar, rồi Bangladesh, trước khi đặt chân đến Ấn Độ, đảnh lễ 4 thánh tích quan trọng của Phật giáo: Lumbini, nơi Đức Phật đản sinh; Bodh Gaya, nơi Đức Phật thành đạo; Sarnath, nơi Đức Phật thuyết pháp lần đầu; và Kushinagar, nơi Đức Phật nhập Niết Bàn. Hành trình này, Sư gọi là tu hạnh đầu đà, một sự khổ hạnh để tôi luyện thân tâm, loại bỏ tham, sân, si. Mỗi bước chân đều là sự thực hành lời Phật dạy và là thông điệp về bình an, lòng từ bi và giá trị của tu tập. Sư không chỉ hành trình vì bản thân mà còn vì hòa bình thế giới. Tuy nhiên, đây là hành trình đầy thách thức. Sư sẽ đối mặt với địa hình hiểm trở, thời tiết khắc nghiệt, từ cái nóng thiêu đốt đến mưa bão bất ngờ, và cả những nguy hiểm tiềm ẩn như các khu vực bất ổn hay những người không hiểu hành trình của Sư. Nhưng Sư Minh Tuệ đã khẳng định, tấm thân này không còn quan trọng, tôi chỉ mong phụng sự Phật Pháp và lan tỏa ý nghĩa của hành trình này. May mắn thay, Sư không cô đơn. Em trai Sư, anh Út Thìn, cùng nhiều Phật tử Việt Nam và quốc tế sẵn sàng đồng hành, hỗ trợ về mặt hậu cần và tinh thần. Sự chuẩn bị cũng rất chu đáo, thủ tục hành chính, visa, lộ trình chi tiết và vật dụng cần thiết được chuẩn bị kỹ lưỡng. Nếu thành công, đây sẽ là một kỳ tích, một dấu ấn lịch sử trong Phật giáo Việt Nam và thế giới. Chưa từng có ai thực hiện chuyến đi bộ dài và đầy ý nghĩa như vậy. Hành trình của Sư Minh Tuệ không chỉ là của một người, mà là biểu tượng của ý chí kiên cường, lòng thành tâm của người Việt Nam. Hãy cùng cầu nguyện cho Sư một hành trình an lành và trọn vẹn ý nghĩa. Chúng ta sẽ cùng theo dõi từng bước chân của Sư, học hỏi từ lòng dũng cảm và đức tin phi thường ấy. Tin vui đến từ hành trình bộ hành của thầy Minh Tuệ. Ngày 29 tháng 11, anh Lê Khả Giáp chính thức bày tỏ nguyện vọng đồng hành cùng thầy sang Ấn Độ, gây xúc động mạnh mẽ trong cộng đồng Phật tử. Chuyến đi của thầy không chỉ thu hút bởi ý nghĩa tâm linh sâu sắc, mà còn bởi những câu chuyện đầy cảm hứng về sự sẻ chia và hỗ trợ. Ai sẽ cùng thầy trên hành trình này? Anh Út Thìn, cụ thể là anh Thành, đã chia sẻ một số thông tin thú vị. Thầy Minh Tuệ sẽ không đi cùng ai cố định. Ai có tâm nguyện thì tự nguyện đồng hành, thầy không kêu gọi hay bắt buộc. Chỉ có anh Báo phụ trách thủ tục hành chính. Các thầy trẻ muốn cùng đi, anh Út Thìn sẽ hỗ trợ hết sức mình. Một số thầy như Minh Dược, Minh Nhuận và Triệu Đức đã chuẩn bị xong giấy tờ. Nhiều vị khác đang gấp rút hoàn tất
lòng ngưỡng mộ thầy và mong muốn được học hỏi từ sư phụ tràn đầy trong mỗi người. Thầy Minh Dược chẳng hạn, rất muốn được hỏi thầy Minh Tuệ nhiều điều. Về mặt hậu cần, người quen của anh Thành đã chuẩn bị thuốc men và nhu yếu phẩm đầy đủ. Đặc biệt, tiến sĩ Báo sẽ đồng hành cùng thầy suốt hành trình. Thời gian khởi hành vẫn chưa chính thức, nhưng mọi người đang nỗ lực để mọi việc diễn ra suôn sẻ. Sự xuất hiện của anh Lê Khả Giáp càng làm hành trình thêm ý nghĩa. Anh Giáp, với kinh nghiệm đi qua 13 quốc gia, đã liên lạc với công ty anh Tuấn, đơn vị hỗ trợ thầy Minh Tuệ, và được công ty này hết sức ủng hộ. 2 video trước đó của anh Giáp về nguyện vọng này đã thu hút hơn 1 triệu lượt xem. Anh Giáp không chỉ giàu kinh nghiệm về thủ tục hành chính, visa hay việc thích nghi với môi trường sống khác biệt ở nước ngoài, mà còn thể hiện tấm lòng chân thành, sẵn sàng lo liệu mọi thứ từ A đến Z cho thầy. Để thầy chỉ cần tập trung vào hành trình tu tập, anh xem mình như Tôn Ngộ Không hộ tống thầy thiền kinh. Anh hiểu rõ những khó khăn thầy sẽ gặp phải khi ở nước ngoài và khẳng định sẽ là điểm tựa vững chắc cả về vật chất lẫn tinh thần. Dù đang ở xa, anh vẫn tôn trọng sự yên tĩnh của thầy và gửi lời nhắn nhủ đến người thân của thầy. Hành trình của thầy Minh Tuệ không chỉ là một chuyến đi, mà còn là câu chuyện về tình người, sự đồng hành và sẻ chia. Tiên đoán của thầy Minh Tuệ: chuyến đi Ấn Độ nguy hiểm, đã đi là không sợ. Ai nghe xong cũng lo lắng cho thầy. Mới đây, em đạo thân thiết với anh Tuấn đã có cuộc trò chuyện xúc động với thầy Minh Tuệ về hành trình sắp tới. Nhiều người lo lắng, nhất là khi thầy dự định đi qua những vùng đang có chiến sự như Myanmar. Thầy trả lời rất bình thản: mình đi để cầu nguyện cho hòa bình, cho người dân nơi đó được sống yên ổn. Nếu mình qua đời cũng là vì ước nguyện đó. Thầy nói thẳng thắn: sợ chết thì đừng phát nguyện. Đã phát nguyện rồi thì xem cái chết như chuyện thường. Số mình chết thì ở nhà cũng chết, không chết thì đi giữa chiến tranh cũng chẳng sao. Mọi thứ là vô thường mà. Thầy nhấn mạnh mục đích hành trình không phải để tránh khó khăn, mà để mang lại bình an cho người khác. Dù đường đi gian nan, cứ giữ tâm nguyện, mỗi bước chân đều ý nghĩa. Thầy cũng chia sẻ về việc đi bộ đến 4 thánh tích. Không cần phải tiện, phải đạt được công đức từ chính sự nỗ lực của mình. Tự mình làm thì mới có công đức. Đến thánh tích từng nơi không cần nhất thiết cùng một lúc, lòng thành mới là quan trọng. Về sức khỏe và an toàn, thầy cho rằng đi là để mang đến sự chân thật, công đức và tâm nguyện. Nếu không có ý nghĩa thì hành trình cũng vô ích. Thầy cũng chia sẻ về nguyện vọng được đến thăm hang đá của ngài Mahakasyapa nếu có duyên. Thầy cũng nói về thời gian hành trình: ít nhất nửa năm, có thể 2-3 năm, thậm chí hơn nữa. Tất cả tùy duyên. Đủ duyên thì đi, chưa đủ thì chờ. Không cần phải ở Việt Nam, miễn là nơi có trật tự, người dân hòa thuận và được phép. Mình chỉ cần nơi đơn sơ để nghỉ ngơi, không cần gì hơn. Trước sự lo lắng của mọi người, thầy an ủi: thầy đi hay không đi thì cũng vậy thôi. Mọi người có việc riêng, thầy cũng có việc riêng. Quan trọng là giữ giới, tu hành, tự tìm mình, tự giải thoát, học tập, tu hành ngay tại chỗ cũng là hạnh phúc rồi. Đi hay không đi, cuối cùng cũng sẽ đến lúc vô thường. Thậm chí khi nói về những nguy hiểm tiềm tàng, dù người ta nói trong rừng có cọp dữ, thầy vẫn vào, chẳng có gì làm thầy chùn bước cả. Thầy khép lại bằng lời nhắn nhủ: mọi người cứ an tâm, đừng buồn phiền. Thầy đã chọn con đường này và thầy sẽ đi đến cùng với Tâm An. Và võ sĩ, diễn viên nổi tiếng, vượt 1.500 km đến gặp thầy Minh Tuệ và xin tự nguyện hộ tống thầy. Hành trình của thầy Minh Tuệ đến Ấn Độ ngày càng thu hút nhiều tấm lòng thiện nguyện. Mới đây, đoàn hộ tống thầy lại có thêm một thành viên đặc biệt: Võ Đức, một võ sĩ đạo, lương y tài ba và cũng là diễn viên nổi tiếng. Điều ấn tượng hơn cả, anh Đức là một người Công giáo, đã vượt qua mọi khác biệt về tín ngưỡng để cùng thầy thực hiện chuyến hành hương đầy ý nghĩa này. Võ Đức, hay Võ Đặng Đức Anh, có một hành trình sống đáng ngưỡng mộ. Từ một diễn viên đóng thế, cascader, thực hiện những pha hành động mạo hiểm, anh đã chuyển hướng sang y học cổ truyền. Những chấn thương trong nghề diễn đã thôi thúc anh tìm đến y thuật, không chỉ để chữa lành cho bản thân mà còn để giúp đỡ người khác. Anh trở thành một lương y nổi tiếng, kết hợp y học cổ truyền và hiện đại, được nhiều nghệ sĩ tin tưởng, trong đó có cả ca sĩ Quỳnh Nhật Anh, diễn viên Khánh My và nghệ sĩ Tùng Linh. Bên cạnh việc chữa bệnh, anh còn tích cực tham gia các hoạt động thiện nguyện, hỗ trợ người nghèo. Anh tin rằng
Chữa bệnh không chỉ cần tay nghề mà còn cần sự quyết tâm của người bệnh và lối sống lành mạnh. Điều khiến nhiều người cảm động là anh Võ Đức, một tín đồ Công giáo, lại dành sự kính trọng sâu sắc đến thầy Minh Tuệ. Anh đã vượt hơn 1.500 km để đến gặp thầy và chia sẻ rằng khi gặp thầy, anh đã muốn bật khóc vì xúc động trước tấm gương khổ hạnh của thầy. Anh xem thầy như một hình mẫu đáng học hỏi. Sự tham gia của anh Võ Đức không chỉ làm phong phú thêm đoàn hộ tống, mà còn là minh chứng cho sự hòa hợp giữa các tôn giáo, cùng hướng đến những giá trị cao đẹp của cuộc sống. Đây thực sự là một câu chuyện đầy cảm hứng, cho thấy sức mạnh của lòng từ bi và sự sẻ chia. Thầy Pháp Hòa kể về khoảnh khắc tâm linh tại gốc cây Bồ Đề, nơi Đức Phật thiền định, một thánh tích sư Minh Tuệ phải đến nếu đặt chân tới Ấn Độ. Nếu thầy Minh Tuệ đến Ấn Độ, chắc hẳn Ngài sẽ đến đảnh lễ gốc cây Bồ Đề, nơi Đức Phật thành đạo. Thành đạo. Thầy Pháp Hòa, vị đã từng đến đó, chia sẻ câu chuyện đầy xúc động về những trải nghiệm thiêng liêng tại nơi linh thiêng này. Thầy kể rằng, khi đến gốc cây Bồ Đề, nơi Đức Phật đã từng thiền định và giác ngộ, thầy đã thành tâm khấn nguyện. Và điều kỳ diệu đã xảy ra. Một chiếc lá Bồ Đề rơi xuống ngay trên đầu thầy. Thầy cảm nhận đó là sự chứng minh của Đức Phật, một sự ban phước cho lòng thành kính của mình. Không chỉ một lần, mà đến lần thứ 2 trở lại, khi thầy quỳ dưới gốc cây Bồ Đề, một chiếc lá khác lại rơi xuống. Thầy tin rằng đó là duyên lành đặc biệt, là sự chứng minh cho con đường tu tập của mình. 2 chiếc lá Bồ Đề như lời nhắc nhở rằng Đức Phật luôn đồng hành, che chở. Thầy Pháp Hòa xuất gia từ năm 15 tuổi, đã hơn 35 năm cống hiến cho Phật Pháp. Thầy cho biết, con đường tu tập không thiếu khó khăn, thử thách, nhưng những phiền não, giận hờn, thị phi chỉ là những hiện tượng tạm bợ của thế gian. Điều quan trọng là giữ tâm an, không để những điều đó làm lung lay niềm tin và mục tiêu tu tập. 2 lần nhận được lá Bồ Đề rơi xuống là minh chứng cho thầy rằng con đường mình đi là đúng đắn. Thầy nhắn nhủ mọi người. Dù cuộc sống có bao nhiêu khó khăn, hãy giữ vững tâm tu tập. Những phiền não, thị phi chỉ là vô thường. Đừng để chúng làm lung lay ý chí. Hãy luôn hướng về con đường giác ngộ, giữ vững niềm tin và sự kiên định với Phật Pháp. Câu chuyện của thầy Pháp Hòa không chỉ là một trải nghiệm tâm linh kỳ diệu, mà còn là bài học quý giá về lòng tin, sự kiên trì và cách vượt qua khó khăn trong cuộc sống. Đó là thông điệp ý nghĩa cho tất cả chúng ta đang tìm kiếm sự bình an và ý nghĩa trong cuộc sống. Trưởng lão Hòa thượng Thích Trí Quảng nói quá đúng về sư Minh Tuệ. 2 điều tạo nên một chân tu đích thực. Trưởng lão Hòa thượng Thích Trí Quảng, một trong những bậc cao tăng uy tín của Phật giáo Việt Nam, đã chỉ ra 2 yếu tố quan trọng tạo nên một người tu chân chính. Hòa thượng được nhiều người tôn kính như một vị thánh tăng, đã dành cả đời mình để nghiên cứu, giảng dạy và truyền bá Phật Pháp. Theo Hòa thượng, một người tu chân chính cần sống giản dị, đúng tinh thần Phật giáo, không sở hữu tài sản riêng, chỉ có y và bát, sống bằng khất thực, trú ngụ nơi đơn sơ, không tích trữ của cải từ cúng dường và không tham gia vào các hoạt động chính trị, kinh doanh. Đó là sống bằng pháp thực và thiền thực. Hòa thượng nhấn mạnh, người tu chân chính không lệ thuộc vào tình cảm xã hội, không bị ảnh hưởng bởi lời khen chê, thị phi, không bị ràng buộc bởi vật chất, không sợ đói khát, nóng lạnh, mà dùng thiền định và giáo pháp để vượt qua mọi nghịch cảnh. Họ hướng đến giác ngộ, hiểu rõ bản chất cuộc sống và cái chết để đạt đến sự an nhiên. Thậm chí khi bị chỉ trích, họ vẫn kiên định trên con đường tu tập. Hạnh tu khắc khổ, một truyền thống lâu đời trong Phật giáo, được Hòa thượng rất coi trọng. Đây không chỉ là cách duy trì cuộc sống, mà còn là cách rèn luyện lòng từ bi, buông bỏ tham sân si. Hòa thượng nói rằng, khi đạt đến giác ngộ, người tu sẽ tự nhiên được mọi người kính trọng. Những ai từng chỉ trích họ trước đó, sau này cũng sẽ trở thành người ủng hộ. Thầy Minh Tuệ là một ví dụ điển hình cho hạnh tu mà Hòa thượng đề cập. Dù hiện tại thầy đã tạm dừng hạnh tu khắc khổ, nhưng những gì thầy làm vẫn là bài học quý giá. Hòa thượng Thích Trí Quảng nhắc nhở chúng ta rằng cuộc đời chỉ là tạm bợ. Điều quan trọng là ta là ai và sống như thế nào. Ngài khuyến khích mọi người nỗ lực tu tập, không sợ khó khăn hay bị chỉ trích. Người tu chân chính không màng danh lợi, chỉ tập trung vào con đường giác ngộ. Đời sống và đạo hạnh của Hòa thượng là tấm gương sáng về lòng từ bi, trí tuệ và giải thoát của Phật giáo.
Bất ngờ người cha thay đổi kỳ diệu sau lần gặp gỡ định mệnh với sư Minh Tuệ, rùng mình khi không kể thầy cũng biết hết. Câu chuyện của gia đình chị Mai thật sự cảm động. Ông Tâm, người cha nghiêm khắc, lạnh nhạt với gia đình, đã có một cuộc đổi đời kỳ diệu sau khi tình cờ gặp gỡ thầy Minh Tuệ và thầy Minh Tạng. Chị Mai kể lại, trước đây bố chị là người hai mặt, ngoài xã hội thì vui vẻ, hòa đồng, nhưng về nhà lại trở nên cộc cằn hay cáu gắt. Thường xuyên nhắc đến tiền bạc và công việc với lời lẽ nặng nề. Những bữa cơm gia đình trở thành nỗi ám ảnh, mẹ chị chỉ biết khóc, chị Mai thì luôn lo lắng, nghĩ rằng gia đình mình sẽ mãi không có được một bữa cơm ấm cúng. Rồi một ngày, ông Tâm tình cờ gặp thầy Minh Tuệ và thầy Minh Tạng trên đường. Ông đã mời thầy uống nước, nhưng thầy từ chối và nói một câu khiến ông rùng mình. Anh hãy cố gắng tu tập tâm tính, buông bỏ tham sân si. Khi anh buông được những thứ ấy, hạnh phúc sẽ đến với anh và gia đình. Điều kỳ diệu là thầy chưa hề biết gì về ông Tâm, nhưng lời nói ấy như thấu hiểu tận đáy lòng ông. Từ đó, ông Tâm thay đổi. Ban đầu rất chậm, nhưng đủ để gia đình nhận ra. Ông trở nên điềm đạm, những bữa cơm không còn căng thẳng mà ấm áp hơn. Ông chủ động trò chuyện, quan tâm đến vợ con, thậm chí còn xin lỗi vợ. Điều chưa từng xảy ra trước đây. Ông Tâm bắt đầu tìm hiểu những bài giảng của thầy Minh Tuệ. Những lời dạy về việc buông bỏ tham sân si đã chạm đến trái tim ông. Ông nhận ra hạnh phúc gia đình mới là điều quan trọng nhất. Nếu không có thầy, tôi nghĩ mình sẽ mãi là người cha tệ bạc. Ông Tâm xúc động chia sẻ. Nhờ sự thay đổi của ông Tâm, gia đình chị Mai giờ đây tràn ngập tiếng cười và hạnh phúc. Câu chuyện này là minh chứng rõ nét cho sức mạnh của lòng từ bi và lời khuyên đúng lúc. Chỉ một câu nói của thầy Minh Tuệ thôi đã cứu rỗi không chỉ ông Tâm mà cả gia đình chị Mai. Đó là bài học sâu sắc về việc buông bỏ những điều tiêu cực để tìm thấy hạnh phúc đích thực trong cuộc sống. Và đó là những câu chuyện đầy cảm xúc trong nhật ký hành trình thầy Minh Tuệ tập 7. Chúng ta đã cùng nhau chứng kiến hành trình đầy thách thức nhưng cũng vô cùng ý nghĩa của thầy. Những phép màu giản dị nhưng lay động lòng người và những bài học sâu sắc về lòng từ bi, sự kiên trì và ý nghĩa của việc tu tập. Hy vọng rằng những chia sẻ trong video này sẽ truyền cảm hứng cho quý vị, giúp chúng ta sống tốt hơn, yêu thương hơn và luôn hướng về những điều thiện lành. Đừng quên nhấn like, subscribe và chia sẻ video này đến những người thân yêu của mình để cùng lan tỏa thông điệp tích cực đến cộng đồng. Chúc quý vị luôn an lạc và hạnh phúc. Hẹn gặp lại quý vị ở những tập tiếp theo của Nhật ký hành trình thầy Minh Tuệ trên kênh Giác Ngộ Đường.